những dáng thiết kế nhẫn kiểu họa tiết hoa văn cổ điển trông rất là basic, ấn tượng cao, mà những cái phong cách classic English thì thường thấy là trong các cái thiết kế cao cấp kiểu của châu Âu, và thường thì sẽ sử dụng những cái kỹ thuật thiết kế về họa tiết hoa văn khắc tay dạng là vân xoắn hoặc là những cái chi tiết nghệ thuật thẩm mỹ. Về tổng thể thì sẽ mang đến những cái tính thẩm mỹ classic, luxury, vintage, và vừa trông bóng sáng hiện đại và vừa giữ được những cái nét thủ công cổ điển và sang trọng. Hoàn thiện chiếc nhẫn cao cấp ngày hôm nay cho anh trai ở Thái Bình sử dụng vàng trắng 14K và đá chủ là sapphire vàng thiên nhiên hơn 3 carat với cái tông vàng mật ong đi đôi với cái tông vàng trắng thì nổi bật vô cùng. Với họa tiết trên chiếc nhẫn này basic, nhẹ nhàng, đơn giản, vẫn có sự đẳng cấp riêng thì chắc chắn đây sẽ là một cái sự lựa chọn cực kỳ tốt về những cái mẫu nhẫn nam cho các anh em thường thích những cái kiểu nhẫn tối giản nhưng tạo được những sự khác biệt và có thể sử dụng được vừa đi làm hoặc là đeo thường xuyên.